Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Từ khi ra mắt, Slam Season 1 đã làm mưa làm gió với điểm đánh giá cao ngất ngưỡng và được xem là siêu phẩm của năm 2019. Không giống như những bộ Isekai chuyển sinh rồi trở thành anh hùng hay đấng cứu thế, Mikami Satoru, chàng trai 37 xuân xanh chưa một lần mất Jin, sống một cuộc sống thầm lặng cho đến lúc chết đã được chuyển sinh thành một con Slam với cái tên là Rimuru. Sau đó từ con số 0 tròn chỉnh, Rimuru dần trở thành thực thể mạnh nhất thế giới, xây dựng cho riêng mình hẳn một tập đoàn khiến bao người phải trầm trồ thán phục. Đường tới thành công không chỉ đơn thuần do yếu tố may mắn mà nó còn cần phải có tài năng nữa. Ngày hôm nay để hiểu thêm về Rimuru Tempest, anh em hãy cùng Anime Wiki tìm hiểu về 7 sự thật thú vị về Slam này nhé. Lưu ý video có chứa spoil, fan anime hãy cân nhắc trước khi xem. Sự thật đầu tiên, Satoru và chiếc PC bí ẩn trong manga và anime. Hẳn anh em đang nhìn thấy trên màn hình là một trái chuối. Đó là hình ảnh xúc tích nhất để mô tả về cuộc sống của Rimuru trước khi chuyển sinh. Trong kiếp trước, cậu có tên là Mikami Satoru, sinh ra và lớn lên ở Nhật Bản, một đất nước rất phóng khoáng trong quan niệm về tình yêu và tình dục, nơi các cô gái trẻ sẽ tìm trăm phương ngàn kế để biến mình từ con gái trở thành phụ nữ. Tuy vậy, dù đã 37 tuổi nhưng trái chuối của Satoru chưa một lần bị bóc vỏ. Và đó là một trong những điều hối hận nhất của anh chàng sau khi chết. Sinh ra là con thứ trong gia đình, ngay từ nhỏ Satoru đã ít nhận được sự quan tâm từ cha mẹ. Và sau khi 3 lần tìm kiếm bạn gái thất bại, vì không có áp lực phải kết hôn và duy trì nòi giống, nên anh ta gần như từ bỏ hoàn toàn ý tưởng về tình yêu đôi lứa. Tốt nghiệp đại học, Satoru được nhận vào một tập đoàn xây dựng lớn ở Nhật Bản, là một lập trình viên. Cứ thế cuộc sống của anh chàng êm đềm trôi qua bên chiếc máy tính, với game, manga và công việc. Dù là một ẩn sĩ tu luyện hệ độc thân, nhưng Satoru không hề khép kín trong các mối quan hệ xã hội. Thậm chí anh ta được rất nhiều người yêu mến. Đối với bạn bè, anh chàng là một người đáng tin cậy và luôn sẵn sàng hy sinh bản thân vì người khác. Đợi cho thằng em một nhát dao để rồi bỏ mạng là anh em đủ hiểu độ chất chơi của anh chàng này thế nào rồi đấy. Ngoài ra, đối với fan đọc manga và xem anime, chắc hẳn đã đôi lần thắc mắc về lời chăn chối của Satoru dành cho đàn em. Đó là bằng mọi giá phải phá hủy đi chiếc máy tính và dữ liệu của anh ta ở nhà. Lời nói lúc cuối đời đó đã gợi ra khá nhiều thuyết âm mưu các kiểu, như là chiếc siêu máy tính bí ẩn hay là một thiết bị siêu năng đã khiến Satoru chuyển sinh. Nhưng trên thực tế, lý do Satoru muốn phá hủy chiếc máy tính thực sự rất đơn giản, đó là vì nó chứa quá nhiều phim XXX mà thôi. Sự thật số 2, Rimuru là Slam độc nhất. Sau khi được chuyển sinh thành Slam, dù chưa được đặt tên nhưng Rimuru đã được xếp đẳng cấp sức mạnh hạng A. Điều này là cực kỳ đặc biệt khi trong thế giới của Slam Dataken thì Slam được đánh giá là sinh vật thấp kém nhất. Có thể nói nó gần như nằm ở điểm cuối cùng của chuỗi thức ăn. Chúng không có suy nghĩ, không có cả tay chân mắt mũi mà chỉ tồn tại như một bọng nước di động, có tính đàn hồi và có thể biến hóa thành nhiều hình dạng khác nhau. Và khi mới được hình thành thì Slam chỉ được xếp ở hạng F mà thôi. Thế nên có thể nói Rimuru là cá thể độc nhất của loài này khi không những ở đẳng cấp hạng A mà còn có khả năng suy nghĩ, cảm nhận nhạy bén và sức mạnh vượt trội. Ngoài ra còn một sự thật khá thú vị nữa, Slam vốn là một sinh vật cấp thấp nên không hề có mắt, không cần hít thở hay ăn ngủ. Vì thế trong novel, ngoại hình của Rimuru được mô tả chỉ là một bọng nước hình tròn màu bạc. Thế nhưng khi ra mắt bản manga và anime, tác giả đã cố tình thay đổi Rimuru thành màu xanh và thêm những làn mắt để tăng độ đáng yêu và dễ hình dung về cảm xúc của bọng nước này. Sự thật số 3, mối quan hệ đặc biệt với Vedora. Từ những tập đầu tiên của Slam Dataken, chúng ta đã biết Rimuru được Vedora, một trong 4 chân long của thế giới, đặt tên cho. Thậm chí sau vài ba câu vui đùa, thanh niên Otaku Dragon này còn để Rimuru nuốt chửng và cũng từ đó mối quan hệ sâu đậm của họ bắt đầu. Tuy nhiên trên thực tế có một điểm đáng chú ý giữa Rimuru và Vedora, đó là họ không chỉ kết bạn với nhau mà còn có một mối quan hệ cực kỳ đặc biệt khi cả hai đều có chung họ là Tempest. Tại một thế giới nơi nếu các sinh vật được đặt tên, chúng sẽ nhận được một lượng lớn sức mạnh và những kỹ năng mới, thậm chí là có thể tiến hóa lên một bậc cao cấp hơn. Thế nên việc Rimuru được một con rồng đặt tên là rất đáng chú ý. Cậu không chỉ nhận được một lượng mana khủng như qua nạp lần đầu, mà nhờ lấy chung họ Tempest, mối quan hệ của Vedora và Rimuru đã trở nên cực kỳ đặc biệt khi tạo ra một trạng thái khiến cả hai ngang hàng với nhau và gần như trở thành một gia đình. Điều này ảnh hưởng rất lớn đến quá trình phát triển sức mạnh chóng mặt của Rimuru sau này, khi cậu cùng Vedora có thể liên kết và tự do trao đổi năng lượng cho nhau.
Về phần Vedora sau khi bị nuốt vẫn luôn quan sát mọi thứ từ bên trong cơ thể Rimuru và bước ngoặt cuộc đời của chân long này đến khi anh ta bắt đầu lục lọi ký ức của người bạn để rồi từ đó bị biến thành một tên otaku chính hiệu. Sự thật thứ tư, Rimuru là một tên biến thái. Với việc kiếp trước là một nhân viên gương mẫu thích giúp đỡ người khác, thế nên sau khi chuyển sinh, Rimuru vẫn không thay đổi quá nhiều trong tính cách, đó là một trái tim nhân hậu và yêu chuộng hòa bình. Điểm nổi bật trong con người của Slime này chính là khả năng đưa ra những quyết định cực kỳ khôn ngoan nhằm tránh đi những xung đột vô nghĩa, thậm chí là cứu được tính mạng của chính mình. Lần dụ dỗ Milim bằng chút mật ong chính là minh chứng tiêu biểu cho điều này. Mặc dù thường rất thoải mái và muốn tránh những tình huống rắc rối càng nhiều càng tốt, nhưng khi những người thân thiết của Rimuru bị tổn thương, Slime này thường có xu hướng phản ứng rất gay gắt. Nhưng dù không hề thích trở thành ma vương và rất yêu mến con người, nhưng Rimuru đã tự tay tàn sát 20.000 quân lính nhằm bám víu cơ hội hồi sinh cho những người đã chết, dù cơ hội ấy gần như là con số 0. Hay cũng từng phản ứng rất cục xúc khi muốn giết chết Ramirez ngay lần đầu tiên gặp nữ hoàng tinh linh này. Ngoài ra, Rimuru còn được biết đến là một tên khá biến thái. Từ lúc còn là con người đã thường tích trữ những cuốn phim nóng bỏng trong máy tính, cho đến khi được chuyển sinh dù không có khả năng sinh sản, nhưng vẫn rất thích được gái ôm ấp và cũng thường tắm bằng chất nhờn với Suna và Sion tại suối nước nóng. Sự thật số 5, sức mạnh của Rimuru và bản chất của Đại Hiền Triết. Về sức mạnh có thể nhận định Rimuru là thực thể mạnh nhất tồn tại trong bộ truyện, với dàn kỹ năng cực kỳ bá đạo trong chiến đấu đơn lẻ lẫn càn quét lục địa rộng lớn, như có thể tái sinh vô hạn khi cơ thể tổn thương, miễn nhiễm với cảm giác đau đớn, vô hiệu hóa công kích vật lý, vô hiệu hóa các yếu tố tự nhiên như sét, gió vân vân, kháng nhiệt, kháng phép, kháng độc, kháng các trạng thái bất thường như làm choáng, mê hoặc, say rượu, không cần ăn, cần ngủ hay hô hấp, có thể điều khiển được trọng lực hay du hành thời gian và thần giao cách cảm, thậm chí còn có thể dịch chuyển tức thời đến những nơi từng đi qua. Nếu nói chi tiết về toàn bộ sức mạnh của Rimuru thì đó sẽ là cả một video rất chi là dài. Vì thế chúng ta hãy tìm hiểu một chút về kỹ năng làm nên tên tuổi của Slime bá đạo này, đó chính là Đại Hiền Triết. Trước đây Vedora từng nói, vì Rimuru sau khi chết đã được chuyển sinh sang thế giới khác, nên cậu sẽ có được những kỹ năng mà mình mong muốn. Và thanh niên Satoru trong lúc hấp hối đã nghĩ mình 37 xuân xanh nhưng chưa một lần được mất Jin, nên đã ước nguyện nếu có kiếp sau sẽ làm thịt bất cứ cô gái nào mà anh ta gặp. Đáp lại lời thỉnh cầu đó, giọng nói thế giới đã ban cho Satoru kỹ năng độc nhất kẻ săn môi, cho phép hấp thụ kỹ năng từ những ma vật mà mình đã nuốt. Cũng trong giây phút ấy, Satoru nhớ về cuộc đời thiếu thốn gai gú và tự nhận mình giống như một nhà Đại Hiền Triết. Đáp lại mong muốn đó, giọng nói thế giới đã ban cho anh ta kỹ năng độc nhất Đại Hiền Triết. Có thể nói đây là kỹ năng rất đặc biệt khi nó có mong muốn của riêng mình, đó là muốn thực hiện những ước nguyện của chủ nhân. Ngoài ra, xuyên suốt series Slime Dataken, không có kỹ năng nào có thể tư duy độc lập giống như Đại Hiền Triết. Khi Rimuru trở thành ma vương, với mong muốn được phục vụ chủ nhân thật tốt, Đại Hiền Triết đã đề nghị với giọng nói thế giới xin được tiến hóa, và sau hàng triệu lần thất bại, nó đã kết hợp cùng với biến chất giả, kỹ năng vốn thuộc về Jiyue để tiến hóa thành kỹ năng tối thượng, Thông Tuệ Vương Raphael. Về cơ bản dù chỉ là một kỹ năng, nhưng vì nó có lời thoại, có suy nghĩ và đóng góp không nhỏ tới toàn bộ câu chuyện, nên trên thực tế, Đại Hiền Triết cũng được nhiều fan hâm mộ xem là một nhân vật. Thậm chí có khá nhiều những thông tin thú vị liên quan đến kỹ năng này. Ban đầu Đại Hiền Triết vốn không hề có chức năng phát ngôn, nhưng để có thể trả lời những câu hỏi của Rimuru, nó đã mô phỏng lại một phần chức năng của giọng nói thế giới. Thông thường kỹ năng này sẽ chỉ được kích hoạt khi Rimuru thắc mắc về thế giới xung quanh. Tuy nhiên Slime này không hề biết đó chỉ là bề nổi của một tảng băng chim, khi ngoài những lần Đại Hiền Triết xuất hiện thì nó còn lén lút làm khá nhiều thứ sau lưng Rimuru, như việc từng bón hành cho Vedora hay tự động mượn tạm ma tố của Otaku Dragon này để cứu Rimuru sau mỗi lần kiệt sức vì đặt tên bừa bãi. Có thể hiểu lý do khiến Đại Hiền Triết có thể dùng trộm được ma tố của Vedora, cũng giống như cách mà bạn câu trộm wifi của nhà hàng xóm vậy. Sau khi bị nuốt chửng vì buồn chán, Vedora đã lục lọi ký ức của Rimuru và bị thế giới manga của Slime này thu hút. Kết quả không chỉ sinh ra một con rồng otaku, mà Vedora còn đánh rơi quyền kiểm soát ma tố vào tay Đại Hiền Triết. Chưa hết, trong lần đầu tiên gặp mặt Rimuru, Vedora cũng đã biết bên trong tâm trí Slime này còn có một kẻ khác, nhưng dù rất cố gắng nhưng không tài nào nhìn ra được kẻ đó. Và Vel đã nghĩ rằng Rimuru cố tình làm vậy, nhưng trên thực tế, Đại Hiền Triết đã tự che giấu nó mà không cần Rimuru đồng ý, có thể thoát khỏi sự dò xét cũng như kiểm soát được ma tố của một trong 4 chân long mạnh nhất thế giới, để qua đó giúp chủ nhân của mình xây dựng một đế chế vô cùng hùng mạnh, cũng rất là bá đạo phải không nào? Sự thật số 6, Rimuru có tới 4 kỹ năng tối thượng.
Trong thế giới Slam, những kỹ năng độc nhất sau khi trải qua quá trình phát triển sẽ tiến hóa trở thành kỹ năng tối thượng. Những kỹ năng này được đánh giá là có cấp bậc cao nhất và có sức mạnh cực kỳ lớn, khiến bất kỳ ai sở hữu đều được miễn nhiễm với tác động của các kỹ năng cấp bậc thấp hơn. Thông thường thì một người chỉ thức tỉnh được một kỹ năng tối thượng, nhưng với Rimuru thì có tới 4. Đầu tiên là vua trí tuệ Raphael. Đây là dạng tiến hóa từ kỹ năng độc nhất đại hiền chiết. Cũng giống như đàn em, dù là kỹ năng nhưng Raphael có ý thức, tính cách và cái tôi của riêng mình. Nó thậm chí còn nhẫn tâm hơn cả đại hiền chiết khi có một tính cách lạnh lùng và tự tin thái quá. Các khả năng của Raphael bao gồm cho phép tăng khả năng suy nghĩ, nhận thức và tư duy của Rimuru lên gấp 1 triệu lần, cho phép đánh giá và phân tích chi tiết một đối tượng, có thể suy nghĩ song song nhiều vấn đề riêng biệt cùng một lúc, cũng như cho phép sử dụng ma thuật mà không cần niệm chú. Ngoài ra còn giải đáp tất tần tật tút tùn tụt mọi thứ trong cuộc sống theo kiểu Google. Và cuối cùng là cho phép hợp thể hoặc phân tách Rimuru với những thứ bị slime này nuốt. Kỹ năng tối thượng thứ hai của Rimuru là vua phàm ăn Beelzebub, tiến hóa từ quá trình hợp nhất của kẻ săn mồi và kẻ vô tâm, cho phép Rimuru hấp thụ những vật chất hữu cơ, vô cơ, kỹ năng và ma thuật, thậm chí là cả linh hồn của con mồi vào trong cơ thể. Sau đó Rimuru còn có thể phân tích bản chất và đặc điểm của con mồi. Ngoài ra với Beelzebub, Rimuru có thể nuốt và chứa những đối tượng có kích thước lớn hơn mình rất nhiều lần, cũng như cho phép biến thành hình dạng hoặc phân rã con mồi đã bị nuốt. Rimuru cũng có thể ban kỹ năng cho quái vật có quan hệ với mình, thậm chí là còn có thể sử dụng kỹ năng của những thuộc hạ. Tiếp theo là vua khế ước Chirien, dạng tiến hóa từ kỹ năng độc nhất ngục tù vô tận. Đây là kỹ năng được tạo ra từ việc kết hợp tất cả kỹ năng mà thuộc hạ của Rimuru sở hữu sau lễ hội thu hoạch. Thông qua vua phàm ăn Beelzebub, Raphael đã loại bỏ một cách có chọn lọc hệ thống kỹ năng đa dạng ấy, để rồi kết hợp và cường hóa chúng tạo ra một kết tinh, thứ được xem là biểu tượng cho lòng trung thành của toàn bộ thuộc hạ dành cho Rimuru. Kỹ năng tối thượng vua khế ước Chirien, với nó Rimuru có khả năng thao túng thời gian, không gian và dịch chuyển tức thời, có thể tạo ra hàng rào phòng thủ nhiều lớp, bóp méo không gian để tạo nên lớp phòng thủ tuyệt đối. Lớp phòng thủ này được giao cho Raphael điều khiển và nó gần như tự động bao phủ cơ thể Rimuru. Chưa hết, vua khế ước Chirien còn mang đến cho Rimuru khả năng phong ấn hoàn toàn một đối tượng. Với phong ấn tối thượng, có thể được kích hoạt tùy ý và những thứ đã bị phong ấn sẽ không bao giờ thoát ra được. Ngoài ra Rimuru còn có thể điều khiển sức nóng thông qua thao túng quán tính, thậm chí còn có thể hấp thụ và giải phóng sức nóng đó tùy ý. Cuối cùng là kỹ năng tối thượng bạo phong long Vedora. Rimuru thức tỉnh sau khi phân tích thành công ngục tù vô tận và giải phóng Vedora Tempest khỏi phong ấn. Với nó, slime này có thể sử dụng sức mạnh điều khiển gió, sấm sét, thời tiết giống như Vedora. Ngoài ra còn có thể liên kết linh hồn và gọi Vedora ở dạng rồng ra bất cứ lúc nào. Bên cạnh đó, Rimuru sẽ lưu trữ ký ức về Vedora trong linh hồn và tâm trí. Vậy nên miễn là Rimuru còn sống thì Vedora sẽ là bất tử. Diễn viên lồng tiếng cho Rimuru chính là Miho Okazaki, sinh ngày 22 tháng 11 năm 1998. Cô hiện đang hợp tác cùng với Arm Enterprise và đã ra mắt với tư cách là một diễn viên lồng tiếng vào năm 2017. Hãy cùng theo dõi xem diễn viên này đã lồng tiếng cho những nhân vật nào nhé anh em.いいか、大人の女性の姿にするとしずさんっぽくて背徳感が募る。ああ、どうせスライムの体じゃ味がしの。Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu những thông tin thú vị về chủ tịch Rimuru trong series anime manga novel Slam Dataken. Theo anh em còn thiếu thông tin gì nữa không? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận bên dưới video nhé. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.